28. Kim Quý đã giết chết bố mẹ em. Nếu như thù này không báo thì còn là người nữa sao? Tại sao mỗi lần em muốn giết hắn, các anh toàn ngăn cản em? Cậu tưởng chỉ mình cậu có thù sao? Hôm nay nếu như không phải Đại Tráng đi ngăn cậu, cậu đã chết rồi. Tô Kim Quý có phải Hán Giang không? Hán Giang có nên giết không? Nên giết, nhưng không đáng. Mấy người Tô Kim Quý đổi một lâm sấm, tôi cho rằng không đáng. Cậu đừng quên, cậu là đội viên gai thép. Nhiệm vụ của gai thép là gì? Hoàn thành nhiệm vụ, cậu dựa vào đâu mà tự ý chủ trương như vậy? Đây gọi là phá hoại đại cục. Sấm Tử, cậu cho rằng cậu làm như vậy thì chính là một trang hảo hán, là một người có ý chí kiên cường rồi hay sao? Xảo Nhi phải làm sao? Chỗ này không thể ở lâu được. Chúng ta cũng không đợi cô ấy đưa chúng ta tiền. Em mau chóng thu dọn đồ đạc, mau chóng về nhà. Tối nay đi luôn. Không có tiền đi kiểu gì? Còn về quê nữa, anh nuôi nổi em sao? Bây giờ chỉ một Kỳ Kỳ nhỉ là đủ để lấy mạng người, rồi lần này lại thêm một Dương đại thiếu gia đến, thì không phải càng lấy mạng người hơn sao? Vậy thì đi thì tự anh đi đi, em không đi. Em không chịu cực khổ đâu, ngày tháng cực khổ bảo bối à. Em không sợ anh chết sao? Anh chỉ đang tự dọa mình thôi, đâu có đáng sợ như vậy. Đâu có đáng sợ như vậy, anh nói em nghe. Anh phải nói với em những chuyện mà Kỳ Kỳ nhĩ đã làm. Em biết cái gì gọi là đáng sợ. Hoàng quản gia, tôi đáng sợ như vậy sao? Nữ tiểu thư. Hoàng quản gia, ông muốn đi đâu? Sao không nói với tôi một tiếng chứ? Ông cho rằng ông ra khỏi vương phủ này được sao? Biểu tiểu thư, tôi sai rồi. Sau này cô nói gì tôi sẽ làm theo cái đó. Xin lỗi tiểu thư. Ông cho rằng ông còn có cơ hội sao? Cô tha cho tôi đi. Muốn sống không muốn. Tôi ghét nhất là loại phụ nữ như vậy. Được, tôi sẽ nói với thiếu gia. Gái thép ở dây Mục Tư nhìn chằm chằm như hổ đói vào lực lượng canh phòng lò cát của tôi, nhiều lần lấy trộm bản vẽ. May mắn là những tấm bản vẽ này chỉ là một vài bản vẽ kiến trúc, không đề cập đến bố trí binh lực. Bây giờ công trình thiết kế trong bản vẽ đã hoàn thành.
Tổng bộ yêu cầu chúng ta chuyển những bản vẽ này về Tân Kinh, tiến hành niêm phong bảo vệ. Tuy những bản vẽ này không phải cơ mật tối cao của chúng ta, nhưng cũng không thể để tổ chức kháng Nhật có được. Vì vậy hành động vận chuyển bản vẽ lần này được tiến hành bí mật. Hy vọng mọi người chung sức phối hợp, không để xảy ra sơ hở nào. Vâng. Tướng quân Phủ Vương xảy ra án mạng. Phụ Dương à? Akutagawa đội trưởng đóng mọi người qua đó xem. Vâng. Mau lên. Tối qua mấy người không nghe thấy động tĩnh gì sao? Vậy trong số các người ai phát hiện ra đầu tiên? Hỏi gì cũng không biết à? Đội trưởng, họ không biết gì hết. Ý của tôi là, hay là chúng ta đến hiện trường và trông xem? Được. Trong nhà lại có chuyện ma quái rồi. Mẹ, Hoa Mỹ con nhất định phải cẩn thận, con biết rồi. Phải nói ít nhìn nhiều hiểu ý, mẹ không nhớ rồi chứ. Con nhớ rồi. Nói ít. Đội trưởng Đổng, anh thấy sao? Một đao chí mạng, thủ pháp rất điêu luyện, vừa nhìn là do một sát thủ chuyên nghiệp rồi. Phân tích rất chính xác. Đội trưởng, tôi nói chuyện với anh vài câu. Cậu Dương mời nói. Gần đây Dương phủ liên tiếp xảy ra chuyện, con rể tương lai như tôi không dễ làm. Vẫn phải chờ ngày mau chóng phá án. Kinh phí sẽ do tôi trả. Cậu Dương, Dương gia là bạn trung thành của đế quốc chúng tôi. Tôi nhất định sẽ cố gắng hết sức. Vương phủ làm ăn buôn bán nhiều, khó tránh đắc tội người khác. Lát nữa khi ngài gặp vương gia, hãy hỏi ông ấy có mối thù gia đình nào không. Dương thiếu gia, hy vọng sau này cậu cũng cẩn thận hơn, chăm sóc tốt cho vương gia. Đó là chuyện bắt buộc phải làm. Gây khó dễ với Dương phủ chính là gây khó dễ với Dương Tử Lương tôi. Cũng phải nhờ đội trưởng Đổng. Chắc chắn vậy được mọi người làm việc đi. Cho qua, cho qua. Ngoài cô gái bị giết này ra trong nhà, có người nào khác đến nữa không? Lần trước sau khi nhà chúng tôi bị cướp, rất lâu rồi không có người ngoài đến. Dương gia, người phụ nữ bị giết cùng Hoàng quản gia là ai không rõ. Quan quản gia này giờ chết sớm. Ông ta vẫn mãi không tìm người mới. Dạo trước nghe nói ông ta tìm một người phụ nữ chính là người chết đó. Nếu tôi ông ta lén lút đưa về phủ. Dương gia, ông có nghe Hoàng quản gia nói ông ta có mối hận gia đình gì hay không? Không có kẻ thù. Ông ta làm việc hơn 20 năm trong vương phủ của chúng tôi. Ông ta có kẻ thù nào chứ? Hoàng quản gia này đáng thương thật. Cuối cùng lại thành ra kết cục như vậy, Đồng vương gia. Gần đây ông ta có bất thường gì không? Bất thường sao? Không có. Không có gì hết. Đội trưởng, vụ án này có khả năng là giết người vì tình không? Không loại trừ khả năng này. Điều tra Vân Cậu.
Đội trưởng Đổng. Cậu đây là chuyện gì vậy biểu tiểu thư? Quan quản gia bị giết rồi cái gì? Hoàng quản gia bị giết rồi à? Đây là chuyện khi nào vậy? Hung thủ là ai? Biểu tiểu thư, tôi nghe nói từ sau khi cô tiếp quản chuyện làm ăn của Vương phủ, Hoàng quản gia vẫn luôn đi theo cô. Cô có biết ông ta có mối hận gia đình nào không? Ông ấy trung hậu thật thà, không trêu ai ghẹo ai. Chuyện được giao phó cũng tuyệt đối không nói hai lời. Người tốt như vậy sao lại có mối hận gia đình chứ? Đội trưởng Đổng, anh nhất định phải giúp Hoàng quản gia báo thù rửa hận. Tôi nhất định. Nhiệm vụ của tôi là giám sát Đồng Vương gia. Có cần thiết phải đi giết Hoàng quản gia không? Vì tôi biết chắc chắn cô làm việc có nguyên nhân. Nhưng cô có từng nghĩ hậu quả là gì không? Tướng quân, không giết Hoàng quản gia tôi sẽ bị bại lộ. Đồng Vương gia không dễ phó như chúng ta tưởng đâu. Gần đây Dương phủ xảy ra nhiều chuyện như vậy. Một khi ông ta nảy sinh nghi ngờ với cô còn ẩn náu trong Vương phủ thế nào đây? Tôi thấy rõ ràng, ánh mắt Vương gia nhìn tôi không giống như trước kia. Tiểu thư Yamaguchiko là một đặc công xuất sắc. Nhưng mà tôi nhắc nhở cô, đừng quên nhiệm vụ chính ở trong Đồng Dương phủ. Tuyệt đối không thể để công lao đổ sông đổ biển. Tướng quân, tôi sẽ giữ chừng mực. Hoa Mỹ từ nhỏ đã lớn lên trong phủ, Vương gia được nuông chiều từ nhỏ. Nhưng con người lại rất tốt. Phải. Nhưng lần nào cũng là cô ấy làm loạn, không phải em. Quả nhi hai người đùa nghịch đều sẽ chỉ gây thêm phiền phức cho Tử Lương của em. Sau này nhường cô ấy nhiều hơn một chút. Dân em biết chuyện nhà cô ấy rồi em sẽ nhường cổ. Như vậy là đúng rồi. Vậy cũng không chỉ một mình Đồng Hoa Mỹ, còn Kiki đó nữa. Em vừa nhìn thấy đã không vừa mắt rồi em thực sự. Chúng ta phải đề phòng Kiki nhỉ? Cô ta là người của bọn giặc xâm lược. Giặc xâm lược. Phủ Dương gia luôn xảy ra chuyện, con thấy thế nào? Chuyện này không phải nhắm đến Dương gia. Hoàng quản gia biết quá nhiều chuyện. Con đã biết được chuyện gì đó rồi phải không? Cha đừng hỏi nữa. Biết nhiều không tốt đâu. Xem thường cha con à, không có con đâu dám chứ Tự Lương. Phải tìm một lối thoát cho Dương gia. Thì cách không thì xảy ra chuyện nữa cho xem. Tại sao cha lại nói vậy? Tuy ta không thường đến phủ Dương gia, nhưng cái tên Kiki này cha thấy không thoải mái lắm. Nhìn ngươi phải nhìn mắt cô ta. Người phụ nữ này có đôi mắt không an tĩnh, mang theo sát khí. Cha sao cha lại thành xem tướng rồi? Cha biết. Con sợ cha lo lắng, nên giả bộ không biết rõ chuyện gì hết. Thực ra con không nói cha cũng có thể hiểu mà. Được vậy con nói với cha. Thật sự có liên quan đến Kiki. Kiki này rốt cuộc là người thế nào? Trước tiên mặc kệ cô ta là người ra sao. Hoàng quản gia biết quá nhiều chuyện của cổ, nên cô ấy sợ bị bại lộ mới giết người diệt khẩu. Vương phủ có một mối họa như vậy, sống ở đó không thể yên được. Yên tâm đi, Vương gia có thể hiểu được. Đã bắt đầu đề phòng cô ta rồi. Là Lâm Sấm kéo con quay về à? Tên nhóc này khỏe không? Khỏe rồi. Không phải đang ở bên ngoài nói chuyện với Xảo Nhi sao? Đi nói Xảo Nhi làm thêm vài món. Buổi tối giữ Lâm Sấm ở lại ăn cơm. Cha nhớ lắm thôi rồi đi đi.
Hôm nay hộp Sakata nói phải di chuyển. Bản vẽ bộ xây dựng pháo đài vẫn chưa họp xong đã bị chuyện đột nhiên xảy ra trong vương phủ ngắt quãng. Lúc nào chuyển đi thời gian cụ thể vẫn chưa chính xác. Mọi người chuẩn bị trước đi, rồi xác định được rồi sẽ thông báo được. Mấy ngày nay hơi thẳng tôi quay về trước. Phải chú ý an toàn. Diệp Phong, muộn như vậy mà cô bảo hầu tử gọi tôi có chuyện gì? Có tin tức nói bản vẽ của bộ xây dựng pháo đài sắp chuyển đến Tân Kinh, nhưng thời gian chuyển đi cụ thể phải đến lúc đó mới thông báo. Ý gì vậy? Bộ xây dựng pháo đài muốn chuyển bản vẽ đi, không cần dùng bản vẽ nữa sao? Hay là đã xây xong rồi? Chưa rõ, để lão Triệu tính toán lại đã. Cần lão Triệu tính toán gì, tôi hiểu anh ấy mà. Chuyện gì giá trị không lớn anh ấy không làm đâu. Tôi đi nha. 4, 1, 2, 3, 4. Đúng rồi, 2, 3. Trung đoàn trưởng, võ quán này được mở trên núi của tôi rồi. Ai nấy đều luyện giống như hổ vậy. Hôm khác tôi cũng bái sư. Anh hãy dạy cho tôi, tính thêm tôi nữa. Không dám. Các anh đều từng luyện võ. Sau khi cùng Sơn cắn người lên núi, tôi thấy trên núi của chúng ta dân khẩu đồng đúc. Bây giờ không thiếu người cũng không thiếu lương thực. Trong lòng an tâm rồi. Nói đến lương thực, chúng ta phải đội ơn báo đáp. Tôi muốn xuống núi gặp Đồng Dương gia. Trung đoàn trưởng, bây giờ người Nhật đang theo dõi Dương gia rất sát sao? Gặp Vương gia có chuyện gì sao? Chính bởi vì theo dõi sát sao, nên tôi mới muốn gặp ông ấy. Tôi hỏi xem Vương gia có muốn đến chỗ chúng ta trốn. Không vậy tôi cũng đi, anh đừng đi. Anh quá thu hút, ở trên núi dạy võ đi Trung đoàn trưởng. Ngoài gặp Vương gia ra không gặp người khác nữa sao? Người khác là ai Trung đoàn trưởng? Anh không thể giả vờ hồ đồ được, cứ để tôi nhắc nhở anh. Đương rồi Diêu Quả. Tôi cũng thuận tiện đến thăm. Trung đoàn trưởng, với tính khí đó của em gái tôi mà anh cũng thích sao? Thấy tốt mà có mắt nhìn được rồi. Có chút thú vị. Các anh em trên núi đã nói ngày mai tôi sẽ đi gặp Dương gia và đi thăm Diêu Quả. Đi. Lần này Kono gặp phải tấn công, chứng minh được một điều: lực lượng mà gai thép có thể điều động vượt qua tưởng tượng của chúng ta. Thưa thầy, gai thép muốn tấn công ngài. Kono chắc chắn phải bố trí mai phục nhiều điểm, nhưng binh lực chúng chắc chắn không nhiều như vậy. Lẽ nào quân Bắc lại tỏa ra rồi sao? Quân Đông Bắc có năng lực tác chiến. Nếu như gai thép liên kết với quân Đông Bắc thì sẽ uy hiếp lớn đến chúng ta. Cậu đi tìm Tô Kim Quý, bảo hắn nghĩ cách điều tra rõ rốt cuộc quân Đông Bắc chiếm cứ ở chỗ nào. Vâng. Còn nữa, đã tìm được Zero chưa? Chứ vậy thì nghe ngóng ở chỗ vai Mục Tư, xem rốt cuộc nó liên hệ vai, giấu ta làm những chuyện gì. Thưa thầy, thứ lỗi cho học trò mạo muội. Tại sao thầy lại không yên tâm với Zero? Cậu lớn lên từ nhỏ với nó, cậu không hiểu nó sao? Nó không tòng quân, không tham chính, tính cách phóng túng ngỗ ngược, gây ra rất nhiều tai họa, thậm chí còn bỏ nhà ra đi. Trước khi cha tôi qua đời, nó không thể ở bên cạnh tên khốn này. Hôm trước Nhật Bản gửi thư đến, nói rằng nó lại quay lại rồi. Vì vậy cậu chỉ cần gặp được nó thì trói nó về cho tôi. Trình báo viên truyền tin đến rồi. Bộ xây dựng pháo đài vai Mục Tư không còn. Chúng muốn chuyển toàn bộ bản vẽ logo về Tân Kinh Niêm Phong bảo vệ. Diệp Phong đã nói với tôi rồi. Hắn vận chuyển thứ của hắn, chúng ta, tôi hiểu ý của anh. Hắn vận chuyển bản vẽ của mình, chúng ta cứ đứng xem phải. Chúng ta chịu thiệt không ít, nhưng vì có chặn cướp bản vẽ hay không, tôi giữ nguyên ý kiến.
thì cậu cứ giữ đi. Vương phủ xảy ra chuyện rồi. Hoàng lão gia bị giết rồi. Tôi đoán là do Kỷ Kỷ Nhĩ làm. Hoàng quản gia biết quá nhiều chuyện của cô ta. Kỷ Kỷ Nhĩ này đã bỏ rất nhiều công sức trong vương phủ. Bỏ nhiều thì cũng vô ích thôi. Mục tiêu của cô ta vẫn là cậu. Không phải cô ta vẫn luôn muốn điều tra tôi sao? Đến đi, thiếu gia chơi thật vui cùng cô. Đợi tin tức từ quan nội, xem rốt cuộc cô ta là người thế nào. Nếu là đặc vụ Nhật Bản chúng ta sẽ... Đương nhiên phải thế rồi. Mời. Cái thằng này cuối cùng cũng tìm được cậu rồi. Tìm tôi làm gì? Trong nhà gửi thư đến cậu quay về Nhật Bản. Tôi là quốc dân Nhật Bản. Anh không có quyền quản tôi. Khốn kiếp, sao có thể ăn nói như vậy chứ? Tôi là anh của cậu, tướng quân Sakata. Anh canh giữ logo của anh. Tôi làm ăn buôn bán tôi, anh quản nhiều quá rồi đó. Khốn kiếp. Tướng quân, xin thầy bớt giận chuyện nhà chúng tôi, cậu đừng lo. Tôi phải thay người cha đã chết dạy dỗ nó tử tế. Gia tộc, nhà chúng ta không cho phép cậu ở Mãn Châu làm sai, làm bậy, không lo chính nghiệp. Không lo chính nghiệp. Tướng quân Sakata, anh có hiểu đánh trận phải cần đến tiền không? Zero. Vậy tôi cũng nói cậu biết, nếu như không có con dao sắc của chúng tôi mở đường phía trước, cậu không làm ăn được gì ở Mãn Châu đâu. Đừng có giảo biện với tôi. Mau cút về Nhật Bản đi, biết chưa? Khốn kiếp. Xin thầy bớt giận, đúng là tên khốn kiếp của gia tộc. Cậu Tử Lương, tôi thật sự thích vài mục tư kiếm tiền rất dễ. Tôi không nỡ xa nơi này. Tôi biết, tôi nhìn ra được. Nhưng mà tôi không ở được bao lâu nữa. Rồi chuyện này là vì sao? Cậu không biết sao Đại Nhật Bản đế quốc nguy khốn, không biết còn có thể chống đỡ được bao lâu ở Mãn Châu. Nếu như Hồng quân Liên Xô đánh đến đây, tôi thật sự không thể về được nữa. Không phải chứ sao có thể? Cậu không biết sao? Ở chiến trường Thái Bình Dương, quân Nhật nhiều lần gặp khó khăn. Chiến trường Quan Nội cũng giống vậy. Vì vậy lần này tôi quay lại là muốn bảo cậu mau chóng quy đổi hàng hóa của tôi sang tiền mặt. Cậu Tử Lương, cậu nhất định phải giúp tôi. Tôi thử xem sao. Ai bảo chúng ta là bạn bè chứ, thử thì không được. Cậu nhất định phải giúp tôi. Tôi biết rồi, thế cục hiện tại của dây Mộc Tư thế nào? Trong thời gian anh đi, tình thế căng thẳng lên rồi. Vậy có nhu cầu gì đặc biệt không? Tôi tìm người khai thông. Để tôi xem đã. Cậu Tử Lưu, tôi kính cậu. Thưa thầy, mô hình đại diện chùa To Sokai khi nào mới có thể hoàn thành vậy? Bây giờ tôi đâu có tâm trạng đó chứ. Đại Nhật Bản đế quốc tứ bề khốn đốn. Mãn Châu trước mắt tuy nói là gió, yên biển lặng, thực ra người Liên Xô đã chuẩn bị ra tay rồi. Thưa thầy, em biết, một khi Liên Xô và Nga phá được tuyến phòng ngự Locust, Mãn Châu thuộc về ai sẽ rất khó nói. Người Liên Xô muốn phá vỡ Locust của tôi không dễ dàng vậy đâu. Nếu như bản vẽ địa hình Locust rơi vào tay chúng, Akutagawa, lần này bộ xây dựng pháo đài vận chuyển bản vẽ. Tuy nói không phải là cơn mật cốt lõi của đế quốc, nhưng cũng không được lơ là. Em biết rồi. Em cho rằng kế hoạch vận chuyển lần này quan trọng nhất chính là phải bảo mật, đề phòng tin tức lọt ra ngoài.
Một khi tin tức lọt ra ngoài, Gai Thép nhất định sẽ tổ chức lực lượng ngăn cản. Như vậy đi, cậu và Cương Rơi Hoa hãy bàn bạc đưa ra một bản kế hoạch vận chuyển bản vẽ. Vâng. Mẹ. Ai vậy? Khải Minh, mẹ con trai. Là con đây, con trai về rồi phải. Con trai về rồi mẹ à, chúng ta ngồi xuống đi. Rồi con nói xem mẹ giỏi biết bao. Mẹ vừa nhớ là con đã quay về rồi. Vừa nhớ con là con đã quay về rồi. Mẹ con là ai chứ, mẹ con vẫn giỏi lắm. Mẹ có khỏe không? Mẹ khỏe lắm. Mẹ sao vậy đôi mắt này? Không sao. Bệnh cũ rồi. Thực ra lúc con ở đó, mắt mẹ đã không nhìn rõ rồi. Trong lòng mẹ nghĩ, mẹ phải nhân lúc con nhìn rõ. Mẹ quay về vì vậy mẹ đã âm thầm chạy về. Mẹ, con suy nghĩ mãi. Lương thực của mẹ chắc đã ăn hết rồi. Con đưa lương thực đến cho mẹ. Con trai ngốc à. Con cho rằng mẹ là một người ăn khỏe như vậy à? Mẹ, con đoán chắc mẹ đã ăn hết rồi, mẹ phải ăn nhiều vào đó. Chúng ta có lương thực. Mẹ biết có lương thực vậy mẹ ăn nhiều. Ăn nhanh, không phải sẽ phải thường xuyên đưa về đây hay sao? Đâu có chuyện đó là đương nhiên mà. Phải làm vậy con trai à? Mẹ thấy hình như con đen đi rồi. Không có đen mà mẹ. Con trai à? Mẹ suy nghĩ mãi. Mẹ làm sai rồi. Mẹ có thể làm sai chuyện gì chứ, con nghĩ xem. Mẹ vừa nhớ con thì con đã về rồi. Mẹ vừa nhớ con thì con đã quay về rồi. Vậy còn làm việc được nữa sao? Con luôn ở bên cạnh lo cho mẹ. Con nói xem con còn làm việc thế nào đây? Mẹ. Khải Minh hiểu. Lão Triệu quay về rồi à? Lão Triệu cuối cùng anh cũng về. Mệt rồi phải không? Buồn lắm. Thời tiết ngày càng ấm áp lên, rượu này không dễ tiêu thụ như mùa đông. Anh đừng. Anh vừa nói cái này là đầu tôi lại ong lên. Tôi nói gì rồi anh đặt nó xuống trước rồi nói chuyện. Anh đặt xuống. Đặt xuống. Đúng là rất nặng. Tôi đợi anh nửa buổi rồi chúng ta đổi chủ đề. Nói chuyện chính đi.
Tôi suy nghĩ lại, tôi vẫn muốn chặn cướp đống bản vẽ đó bởi vì bản vẽ 2 lần trước không phải có tác dụng sao? Tôi muốn nhân dịp lần này, Bộ Xây dựng pháo đài chuyển nhà. Bất kể có chuyện gì hay không cũng đều phải làm. Không giữ được thì chúng ta có thể kiếm được bản vẽ. Có giá trị bản vẽ lần trước không có giá trị. Bản vẽ lần này mà Bộ Xây dựng pháo đài vận chuyển vẫn là bản vẽ kiến trúc. Chúng ta cần là bản vẽ bố trí binh lực. Chính anh không định ra tay với đống bản vẽ đó sao? Tử Lương, mấy lần trước chúng ta hành động đã để thương vong quá lớn rồi. Tôi suy nghĩ mãi, bản vẽ này không có giá trị gì cả, chỉ bằng không ra tay đợi thôi à. Ở yên đây thì có thể không khiến người khác lo sao? Tử Lương, anh chưa được lĩnh giáo sự giã hòa của Sakata. Không phải bản vẽ chúng ta cần chúng ta ra tay như vậy. Hao tổn binh tướng không đáng rồi, không cần cô đi. Tôi dẫn đội đi, cậu không được đi. Hắn ta không phải kẻ ăn chay. Hắn chắc chắn sẽ điều động lực lượng hùng hậu phòng vệ. Tôi nói này Lão Triệu, anh thay đổi rồi. Trước kia tôi không như vậy sao? Sao tôi lại thay đổi rồi? Bây giờ anh bảo thủ quá, sao anh có thể như vậy? Vì anh chắc là do anh làm ông chủ của lò nấu rượu này. Anh không thể như vậy được. Làm việc mà sợ bóng sợ gió cả ngày, tính toán xem có thích hợp hay không. Đây là công tác cách mạng, có thể làm giống như lò nấu rượu sao Diệp Phong? Không phải tôi đang làm sự nghiệp cách mạng sao? Tôi cũng là sự nghiệp cách mạng đó Lão Triệu. Ý của cậu ấy là làm công tác cách mạng phải bỏ ra cái giá đắt. Diệp Phong nói đúng, cô ấy nói đúng tiếng lòng của tôi. Vậy phải xem cái giá đó có đáng không? Vừa nãy nó không cần mọi người đi sao? Tôi dẫn đội đi, xảy ra chuyện tôi chịu. Cậu gánh được không? Tên nhóc nhà cậu lại cố chấp như vậy, có biết kỷ luật không? Thôi không nói nữa, không tranh luận với anh. Tôi nghe theo Diệp Phong. Diệp Phong, cô nói đi. Cô bày tỏ thái độ đi. Tôi đồng ý ý kiến của thư ký Triệu. Cái gì? Hai người làm gì vậy? Kẻ sướng người hỏa tính toán rồi phải không? Tôi không nói với hai người nữa. Chúng ta xin cấp trên, xin chỉ thị của đoàn huấn luyện được chứ? Diệp Phong, xin chỉ thị. Vậy lát nữa tôi gửi điện báo. Làm gì phải lát nữa, cô đi ngay đi. Tôi đưa cô ra khỏi thành đi lát nữa. Tử Lương Sakata chắc chắn chuẩn bị sẵn. Vì mấy tấm bản vẽ không có giá trị, gây thương vong không cần thiết, đáng không thương vong lớn nhỏ. Không lẽ tôi không tính được sao? Những anh em dưới trướng của tôi lần lượt bỏ tôi mà đi, trong lòng tôi không buồn sao? Nhưng chúng ta đang làm công tác cách mạng, không thể nói sợ thương vong thì không làm. Cả ngày tính toán cái này cái nọ có giá trị không? Sau khi làm xong anh mới biết sao? Nếu như trước khi làm anh biết rõ rồi, có phải là cách mạng thành công từ lâu rồi không? Cậu nói cũng có lý. Thôi cứ Triệu gửi đi. Lát nữa đi. Vậy được, tôi đợi. Được rồi Lão Triệu, đừng giận nữa. Tính khí nóng nảy của cậu ấy lại bộc phát rồi. Lát nữa sẽ ổn thôi. Không hiểu cậu ta à? Cậu ta phải gặp khó khăn, thân mang gánh nặng mới chịu quay đầu. Bây giờ cậu ấy tốt hơn nhiều rồi, từ sau khi cứu được thầy Đinh. Cô đang nói đỡ cho cậu ta à? Tôi nói sao? Những lời tôi nói toàn sự thật. Uống nước đi. Tôi nói cô nghe Diệp Phong, tôi phải nói chuyện nghiêm túc với cô. Tại sao lúc nào cô cũng không đứng về phía tôi? Vậy thì phải xem anh nói có đúng không? Bây giờ tôi biết rồi, chỉ cần là những lời Lão Triệu nói, chắc chắn cô sẽ đồng ý. Cô và Lão Triệu cùng phe với nhau Dương Tử Lương. Anh nhìn tôi như vậy sao? Trong mắt anh, tôi là người coi trọng nguyên tắc như vậy sao? Cô dọa chết tôi rồi, đừng nghiêm túc như vậy chứ. Tôi nói cô không coi trọng nguyên tắc khi nào. Tôi chỉ là hy vọng cô có thể đứng về phe tôi. Ai đứng về phía anh chứ? Với tính khí khó ưa của anh. Tính khí tôi sao? Tính khí rất tốt nha. Cô từng thấy tôi nổi giận chưa? Chưa, mà tôi đang chỉ bày tỏ quan điểm của mình thôi. Chính vì Lão Triệu giống như gà mái mẹ bảo vệ các anh. Nếu đổi lại là tôi, là cô thì sao? Tôi sẽ cho dừng việc anh tham gia vào tất cả hành động. Trời ơi, may mà cô không phải lãnh đạo của tôi.
Đứng lại. Tôi chưa nói xong. Sau này khi nói chuyện làm việc, anh có thể đừng kích động như vậy được. Không kích động sẽ quấy nhiễu việc phán đoán. Không biết sao? Bây giờ tôi biết mình đến uổng công vô ích rồi. Vẫn chưa nói xong mà. Tiểu thư Yamaguchi, gần đây ít khi gặp cô tướng quân. Khi chúng tôi nghe lén điện đài của vai mục tư, đã phát hiện một việc. Tôi muốn nói chuyện với tướng quân một lát. Cứ nói. Chúng tôi đã phá được mật mã điện báo của gai thép, đang dốc toàn lực nghe lén tìm kiếm nơi ở của nó. Tốt quá rồi. Điện đài ngoài biên giới cũng phát đi mệnh lệnh thông qua bộ điện đài này. Mất toàn lực tìm kiếm. Một khi nắm được tung tích của điện đài, trước tiên đừng làm kinh động đến chúng. Chúng ta có thể lợi dụng tin tức của điện đài này, nắm được phương hướng hành động của gai thép. Trong thời gian bộ xây dựng pháo đài vận chuyển bản vẽ. Vận chuyển bản vẽ. Nhiệm vụ của bộ xây dựng pháo đài ở giai mục tư đã hoàn thành. Tổng bộ quyết định đưa bản vẽ về Tân Kinh. Tướng quân có cần cục bảo an chúng tôi phối hợp không? Cái này không cần. Cô hãy làm tốt công việc của các cô, nghe lén ngoài biên giới và nội dung liên lạc của gai thép 24/24. Tôi sẽ cố gắng. Tướng quân hôm nay tìm ngài có một chuyện khác nữa. Em trai ngài Shiro hình như đang có vụ làm ăn lớn gì đó với Dương Tử Lương. Chuyện của em tôi không rõ lắm, nhưng mà tôi đã bắt nó quay về Nhật Bản trong thời gian sớm nhất. Tướng quân đừng hiểu lầm, tôi không có ý muốn đặc biệt điều tra Shiro. Đây là chức trách của cô. Tiên sinh, ngài ở khách sạn sao? Cho một phòng đơn. Mời ngài đi bên này. Phòng đơn tầng 2 có một phòng. Ngài ngồi đây trước một lát uống cốc trà. Tôi bảo phục vụ đi dọn dẹp. Được. Cô bé chăm chỉ quá. Mệt rồi chứ, mệt rồi thì ngồi nghỉ ngơi một lát đi. Nếu như cô không mệt thì rót cho tôi một cốc trà. Rót cho anh cốc trà. Không cần, tôi bảo cô rót. Anh. Sao anh lại đến rồi? Muốn đến thì đến thôi. Tiểu Thu đây là ai? Một họ hàng nhà cháu phiền phức lắm. Họ hàng à? Tầng 2 dọn dẹp xong rồi cậu lên lầu nghỉ ngơi đi. Được, không vội. Xem bộ dạng em kìa, đi rót trà đi, đợi đó. Người anh em lâu rồi không gặp, ngồi đi. Lần này tôi tới là vì chuyện của Dương gia. Tôi muốn khuyên ông ấy rời khỏi giai mục tư đến chỗ tôi. Cậu thấy sao chuyện này được? Nhưng bây giờ anh muốn gặp ông ấy e là không tiện. Bọn giặc Nhật Bản vẫn luôn theo dõi như vậy đi tôi. Giúp anh chuyển lời vậy cũng được. Vậy cậu nhất định phải truyền đạt thành ý của tôi. Cậu nói với Dương cha, chỗ của tôi điều kiện không tốt, nhưng an toàn tôi sẽ chăm sóc tốt cho ông ấy. Đây là một cách hay. Đổi sang môi trường mới có lẽ sẽ tốt hơn. Đến lúc đó chúng ta cùng âm thầm đi. Bọn Nhật không biết được đâu phải. Chủ yếu là thời gian này của Dương gia xảy ra nhiều chuyện. Tôi làm gì trong lòng cũng không yên tâm. Nếu như Dương gia đến chỗ anh tôi yên tâm. Nhưng mấy ngày này cậu vẫn phải sắp xếp cho tôi và Dương gia mau chóng gặp mặt. Tôi không ở đây lâu, vì trong nhà bảo tài đang quản lý. Hầu Nghị lại không phục đội 5 của tôi. Cậu cũng biết đội 5 xuất thân phức tạp, không dễ quản lý. Không vấn đề, cứ để tôi sắp xếp. Tôi muốn để anh gặp một người ai. Gặp rồi anh sẽ biết lãnh đạo đó của cậu. Tôi nói rồi mà, anh là một người thông minh. Anh đã gặp Diêu Quả chưa gặp rồi.
Lần này đến gặp cô ấy đúng không nói vớ vẩn. Chủ yếu là gặp anh em. Cô ấy chỉ thuận tiện đến thăm một lát thôi. Uống trà. Ông chủ Triệu nồi rượu này thế nào ngon? Mấy nhà đặt với tôi lận, nhưng tôi đều không để ý. Giữ lại cho cậu đó. Anh đúng là thiên vị tôi mà. Vị này là ở trên núi. Vào trong phòng tôi nói, vào trong phòng đi. Tôi giới thiệu với anh tại trường khoa ông chủ Triệu. Cuối cùng cũng gặp rồi. Cậu xem người ta mau ngồi. Trường khoa xuống núi có chuyện sao? Lần này tôi đến là vì chuyện của Dương gia. Tôi muốn mời ông ấy lên núi. Kia là một tai họa ngầm, Vương gia có thể đi là tốt. Ông chủ Triệu, chúng ta liên thủ đánh thật đẹp với bọn giặc Nhật Bản. Các anh em trên núi vẫn chưa được đánh đã. Lần này gặp mặt tôi muốn hỏi một câu. Bước tiếp theo chúng ta có hành động lớn nào không?